Trời quá. Ok, suy nghĩ cho ngay bắt đầu nào ta. Và suy nghĩ cho ngay bắt đầu nhà ta. Cứ qua thêm một ngày mà. Cứ qua thêm một ngày mới biết quê nào là yêu. Một ngày trôi qua vội và nhìn trong anh rất nhiều điều. Những suy nghĩ trong cứ qua thêm một ngày mới biết thế nào là yêu. Một ngày trôi qua vội vã nhưng trong anh rất nhiều điều. Cứ lần đến từng phút, cứ lần theo từng ngày, khi anh được ấm áp bên em. Những suy nghĩ trong anh giờ đây chia làm hai. Một nửa trong anh từng nghĩ chúng ta sẽ bên nhau trọn đời. Nhưng nếu lỡ một ngày em nói lời chia tay. Sống trong ngôi nhà đầy trẻ thơ có khó lâu anh ơi, nhưng giấc mơ lại xa xôi thì anh xin được giữ giấc mơ đó.